Mọi người ơi, thì chiều hôm nay thì Khang dừng Khang quay thì vô tình Khang phát hiện được cái tổ chim này nè mọi người. Không biết cái tổ chim này là chim gì, mọi người biết comment phía dưới cho mình biết nha mọi người. Thì cái tổ chim này làm trên cái lá cây mọi người, làm từ mấy lá khô và nó kết dính với cái này là cái gì màu trắng trắng thì mình không biết là cái gì mọi người. Để nó kết dính lại với cái lá cây rất là nhìn rất là chắc chắn luôn mọi người. Thì nó làm dưới lá luôn mọi người. Thì mình nghĩ chim này có kích thước rất là nhỏ, nghĩ là chim sâu, mà không biết phải chim sâu không mọi người. Thì mọi người biết comment phía dưới cho mình biết nha. Tại vì mình cũng thấy tò mò, mình quay cho mọi người xem. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem cái video của mình nha.